Xin chào cả nhà nhé. Nếp lên cái Suzuki Aselo nha cả nhà. Xe này máy nguyên zin. Đó, máy nguyên zin này em ha. Thấy đầu cổ là ốc tán chưa đụng gì hết. Nắp cò, nắp chao, nắp bắp chúng chưa có mở, chúng chưa đụng ốc nào trong đó hết. Kể cả cái nồi luôn. Đó. Máy móc nguyên zin. Đó, áo sống ngoại hình thì như video nha. Đấy. Giá 9,5 triệu. Biển số đẹp. Biển số 15757 luôn. 9,5 triệu. Phục sau đi phục Margit nha. Bạc sơn lốc nè, chưa có bắn chậm luôn. Này phải bóp pizza mới đầy được. Em ơi, 9,5 triệu cho một cỗ xe côn. Xe này anh em về gửi gáy đi tem chùm vô là whip rồi, quá đã. Máy im ru thấy chưa. Ít thịt nhiều cho anh em đam mê ít lúa. Quá đã. 9,5 triệu máy em ru, máy rim chưa đụng gì hết, được cái biển số 15757, gánh cặp gánh đôi từ lưa học dưa rồi. Xin cảm ơn.